hơn 16.000 ca Covid-19 tại 63 tỉnh thành, 10.691 F0 cộng đồng. Ngày 11 tháng 1, Bộ Y tế cho biết tại 63 tỉnh thành ghi nhận 16.019 ca Covid-19, tăng 1.236 ca so với ngày hôm qua. Ca mắc mới ở Hà Nội vẫn neo ở mức cao, dẫn đầu cả nước. Tính từ 16 giờ ngày 10 tháng 1 đến 16 giờ ngày 11 tháng 1, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh Covid-19 ghi nhận 16.035 ca nhiễm mới, trong đó 16 ca nhập cảnh và 16.019 ca ghi nhận trong nước, tăng 1.236 ca so với ngày trước đó. Tại 63 tỉnh thành phố, có 10.691 ca trong cộng đồng. Với 2.884 ca Covid-19, Hà Nội đứng đầu số mắc mới, tiếp đó là các tỉnh Khánh Hòa 782, Cà Mau 762, Bình Định 671, Bình Phước 667, Thành phố Hồ Chí Minh 558, Đà Nẵng 543, Hải Phòng 514, Bến Tre 498, Tây Ninh 462, Đà Lạt 381, Bắc Ninh 380, Vĩnh Long 377, Hưng Yên 347, Trà Vinh 326, Thanh Hóa 319, Bà Rịa, Vũng Tàu 294, Quảng Ninh 240, Lâm Đồng 235, Quảng Ngãi 224, Thừa Thiên Huế 222, Bạc Liêu 193, Hà Giang 186, Nghệ An 185, Thái Nguyên 184, Vĩnh Phúc 177, Hậu Giang 175, Cần Thơ 169, Hải Dương 168, Hòa Bình 161, Bình Thuận 156, Bắc Giang 155, Quảng Nam 154, Nam Định 145, An Giang 117, Đắk Nông 114, Đồng Tháp 109, Phú Thọ 108, Quảng Bình 105, Thái Bình 104, Kiên Giang 103, Ninh Bình 102, Yên Bái 101, Hà Nam 98, Sóc Trăng 92, Lạng Sơn 87, Lào Cai 81, Đồng Nai 81, Sơn La 79, Phú Yên 77, Hà Tĩnh 66, Quảng Trị 66, Tiền Giang 65, Tuyên Quang 59, Ninh Thuận 50, Điện Biên 49, Long An 44, Lai Châu 39, Kon Tum 38, Cao Bằng 37, Bắc Kạn 26, Bình Dương 25, Gia Lai 3. Trong ngày, cả nước cũng có 6.866 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, 256 ca tử vong. Về ca mắc siêu biến thể Omicron, đến nay Việt Nam đã ghi nhận 31 ca mắc, đều là các ca được cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại Hà Nội, 1 Quảng Nam 14, Thành phố Hồ Chí Minh 12, Hải Dương 1, Hải Phòng 1, Thanh Hóa 2. Kể từ đầu mùa dịch đến nay, Việt Nam ghi nhận 1.930.428 ca nhiễm, trong đó có 4.486 ca nhập cảnh và 1.925.942 ca nhiễm trong nước. Số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước tính của đợt dịch kể từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 1.924.372 ca, trong đó có 1.594.139 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Trong số các bệnh nhân nhiễm Covid-19 tại Việt Nam có 1.596.960 ca đã khỏi bệnh, 298.681 ca đang điều trị và 34.787 ca tử vong. Về tình hình tiêm vaccine, trong ngày 10 tháng 1 có 1.063.758 liều vaccine phòng Covid-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 162.375.421 liều, trong đó tiêm mũi 1 là 78.389.408 liều, tiêm mũi 2 là 71.386.323 liều, tiêm mũi 3, tiêm bổ sung tiêm nhắc và mũi 3 của vaccine Azala là 12.599.690 liều. Về diễn biến dịch trên thế giới, đến nay ghi nhận 311.288.295 ca nhiễm, trong đó 20.830.661 khỏi bệnh, 5.514.551 tử vong và 44.938.083 đang điều trị, 93.662 ca diễn biến nặng. Trong ngày, số ca nhiễm của thế giới tăng 250.780 ca, tử vong tăng 2.150 ca. Tại Đông Nam Á, trong ngày ghi nhận 35.174 ca, trong đó Thái Lan tăng 7.133 ca, Philippines tăng 28.007 ca, Campuchia tăng 34 ca.